Trận Rome cấp độ sử thi mang mã số 0187 là một phần trong cuộc chạy đua giành điểm Paramount Point Cup lần 2 của Warpath. Cuộc chiến này kéo dài 26 ngày và kết thúc bằng việc quân đội phe xanh hoàn thành việc chiếm đóng tòa thành Colosseum và xóa bỏ phần chiếm hữu quân doanh của RZ-14 và Mars. Trận đánh tại Rome mùa này được biết đến là nơi ít diễn ra các drama nhất kể từ khi có cấp độ Epic tới nay. Ngoài ra, đây cũng là trận đánh có sử dụng chiến thuật kích base nhuần nhuyễn nhất lịch sử của Warpath. Các nhà bình luận viên Warpath cũng đã phải thừa nhận rằng trong 18 ngày chiến đấu ác liệt, quân đội 14 Mars đã kháng cự một cách ngoan cường. Sự thất thủ của quân RZ đã buộc quân đội 19 và 14 phải rút khỏi Zone 2 ra sau pháo đài nhằm tiếp tục củng cố quân lực và duy trì các hoạt động quân sự với phe xanh. Bối cảnh: ngay sau khi kết thúc trận đánh tại Moscow cấp độ sử thi, mặc dù thua cuộc nhưng lực lượng của 14 và Mars không bị giảm sút mà còn tăng lên gấp bội. Họ vẫn liên tục tuyển những nhóm quân tinh nhuệ và chất lượng nhằm khẳng định ngôi vị đứng đầu của thế giới Warpath. Bản đồ Rome được mở ra với nhiều tính năng hấp dẫn, hứa hẹn sẽ là cuộc chiến vô tiền khoáng hậu tiếp theo mà Lilith kỳ vọng. 7 đại diện cho cấp độ sử thi nhanh chóng được xác định, còn nhân tố bí ẩn cuối cùng cũng là kẻ xấu số là RZ của S6 hoặc S7GS của S7. Nhiều tin đồn cho rằng God của S3 sẽ theo chân hai người đàn em to khỏe là 14 và Mars để hình thành thế cục cân bằng 3+1 vs 4 cho cuộc chiến tại Rome. Nhưng kết quả của vòng đàm phán kết thúc cùng lúc với việc xác định được kẻ xấu số lót đường cho cuộc vui của các ông lớn, RZ của S6. Lực lượng tham chiến: phe xanh bao gồm các liên minh God của S3, AVE của S30, FWZ của S36 và hai đại diện mạnh nhất của S21. Tổng lực lượng ước tính là 386B với hơn 1.200 người. Mức lực chiến trung bình là 321 triệu. Phe đỏ bao gồm 14 Mars của S19 và kẻ lót đường xấu số RZ của S6. Tổng quân lực lên tới 232 tỷ. Với chỉ 649 người tham chiến, lực lượng tương đương với mức lực chiến trung bình là 357 triệu. Kế hoạch phòng thủ của 14 và 19: xác định trước rằng cuộc chiến sắp tới sẽ rất khó khăn khi quân đội đối phương có ưu thế về số lượng. Ngay sau khi pháo đài mở ra, đường xây dựng vào vùng 2 của 14 và 19 đã được vẽ ra như sau. Mars sẽ lo việc xây dựng và duy trì các hoạt động quân sự tại các ngôi làng ở phía Bắc. 14 sẽ thành lập các tập đoàn quân trung tâm và chiếm giữ Blockhouse ngay khi nó mở ra. Trong khi đó, RZ được giao nhiệm vụ trấn thủ ngôi làng trọng yếu ở phía nam tòa nhà Blockhouse. Cả Mars và RZ đã củng cố hàng phòng thủ của mình bằng chính đại bản doanh của liên minh nhằm tăng cường khả năng phòng thủ và kéo dài tối đa thời gian đốt cháy của đối phương. Diễn biến: Hasgame không theo dõi nhiều các trận chiến tại vùng 1 của Rome bởi vì sự chia cắt của bản đồ và phe 3 dường như không có nhiều sự phối hợp và hiệp đồng tác chiến. Cuộc chiến gay cấn chỉ thực sự nổ ra khi vùng 3 được mở ra, nơi mà số lính dự bị tiêu hao của cả hai bên lên tới hàng chục triệu mỗi ngày. Sáng sớm ngày 3 tháng 2 năm 2024, người dân ở Rome bị đánh thức bởi tiếng động cơ máy bay gầm rú trên bầu trời. Theo sau đó là hàng trăm xe cơ giới, xe tăng, xe bọc thép thi nhau chạy đua trên từng con đường, ngõ phố ở trung tâm của Rome, nơi tòa thành Colosseum đang án ngữ. Với ưu thế vượt trội về số lượng quân đội, bên phe xanh nhanh chóng chiếm lĩnh nhiều vị trí quan trọng ở khu vực trung tâm và xây lấp kín nó trong chớp mắt. Cuộc chiến dần kéo về vị trí tòa nhà Blockhouse nằm ở phía tây của tòa Colosseum. Nhận thấy tình hình bất lợi, hai liên minh 14 và Mars chủ động phá bỏ hiệp ước hòa bình để thực thi chiến thuật kinh điển Kích Base. Các cầu thủ của hai bên xây dựng các căn cứ của họ ở rìa đường biên giới, sau đó sử dụng các đoàn xe tăng hạng nhẹ, binh lực thấp liên tục giã súng cảnh báo cho đối thủ. Với chiến thuật này, 14 và Mars đã gây ra rất nhiều khó khăn cho quân đội phe xanh. Sư đoàn pháo binh của phe xanh liên tục bị tiêu diệt hết lớp này tới lớp khác. Số lượng binh sĩ tử trận lên đến hàng triệu người.
Các xe tăng, máy bay bị biến thành sắt vụn nhiều không kể xiết. Triệu nhân quỹ được phe xanh đổ vào cuộc chiến này. Phóng viên Hasgame đã phải thốt lên rằng đây là cuộc hiến tế cho các vị thần, chứ không phải là chiến tranh Warpath nữa rồi. Với rất nhiều sự chết chóc và đau thương như vậy, nhưng những người lính của phe xanh liên tục được đẩy ra để bổ sung lực lượng kịp thời cho cuộc chiến. Những người vạch kế hoạch cho phe 5 thừa nhận rằng cần thiết phải đánh chiếm đại bản doanh của RZ nếu muốn đột phá sâu vào trong lãnh thổ của 14 và MAS. Sau khi sử dụng loại thuốc nổ đặc biệt để vô hiệu hóa hệ thống phòng thủ, lực lượng phe 5 đã tiến vào trong đại bản doanh, đánh tan quân phòng thủ của RZ là sư đoàn bộ binh số 7 thuộc quân đoàn 1 trong vòng 1 tiếng đồng hồ. Phòng tuyến chính của 14 và MAS thế là bị chọc thủng và toàn bộ bộ binh thuộc tập đoàn quân số 18 của GOT và AVE đã nhân cơ hội nhanh chóng tràn qua. Thất bại của lực lượng RZ trong việc phòng giữ điểm nghẹt đã dẫn đến một tai họa chết người, không còn gặp trọng tâm đề kháng nào. Công binh xung kích AVE và GOT đã dọn sạch các chướng ngại vật mà không gặp phải bất cứ sự kháng cự nào. Với việc pháo đài bị thất thủ, sư đoàn bộ binh số 7 và số 14 của S-14 đã phải đối đầu với viễn cảnh phải giao tranh với đối phương trên một địa hình tương đối bằng phẳng, có lợi cho quần thiết giáp. Tiếp đà tấn công, quân đội phe xanh chủ động tiến công theo cánh trái, đốt cháy toàn bộ các cơ sở hậu phương của 14 nhằm tiêu hao sinh lực của địch. Tuy không có được lực lượng dự bị bổ sung, nhưng với chiến thuật kích bầy tuyệt vời, các cơ sở của 14 và 19 tiếp tục gây ra rất nhiều khó khăn và thiệt hại rất lớn cho quân đội của phe xanh. Tuy nhiên, điều gì tới cũng phải đến. Không thể trụ vững quá lâu trước sức mạnh tuyệt đối về số lượng của quân đội phe xanh. Đại bản doanh của RZ bị đốt cháy hoàn toàn, đánh dấu sự thất bại của phe 3 trong cuộc chiến kéo dài nhiều ngày của 14 và 19 sau đó. Kết quả, sự sụp đổ nhanh chóng của RZ có lý do khách quan là sự vượt trội về công nghệ và số lượng quân đội của phe xanh. Trong khi đó, 14 và 19 không thể giúp đỡ được RZ nhiều trong quá trình phòng thủ. Quân doanh của RZ đã bốc cháy sau 2 ngày Blockhouse mở ra. Lần chiến thuật duy nhất có lẽ đến từ việc 14 và 19 quá tin tưởng vào hệ thống phòng thủ của RZ khi giao cho họ trấn giữ ngôi làng phía nam của Blockhouse. Nếu ngôi làng đó được giao cho MAS hoặc 14 thì kết cục có lẽ đã khác. Với sự sụp đổ của RZ kéo theo hàng loạt các vụ cháy lớn ở các ngôi làng sau đó, quân đội 14 và MAS bắt buộc phải lui quân về phía Zone 1 để tổ chức lại trận đánh tiếp theo. Đến đây, phần bình luận trận chiến trên cấp độ sử thi của Hasgame xin được tạm dừng. Nhấn nút subscribe và bấm chuông để không bỏ lỡ các video khác về phóng viên chiến trường trên kênh của tôi nhé. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.